Trung tâm Phát triển Emgen xin chào tất cả quý phụ huynh và các em học sinh. Chào mừng các em cùng gia nhập vào ngôi nhà chung Emgen để cùng phát triển bộ môn năng khiếu nghệ thuật của bản thân. Với đội ngũ giáo viên yêu trẻ, tận tâm và trách nhiệm sẽ phát huy hết năng khiếu vốn có của trẻ và đặc biệt hơn sẽ giúp cho trẻ tự tin, năng động và cùng hòa nhập với môi trường xung quanh. Các em ơi, hãy cùng hòa nhập vào ngôi nhà chung của Emgen để cùng tự tin, tỏa sáng. Và đây là thành quả của 3 buổi tập luyện của các em. Đây là ta ca